Hello xin anh em. Chào mừng anh em đến với cả FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Hôm nay thì mình sẽ quay trở lại với series về xếp hạng cầu thủ theo từng vị trí, và lần này sẽ là một vị trí cực kỳ quan trọng và được anh em quan tâm rất là nhiều, đó chính là vị trí CB, vị trí trung vệ. Và như tất cả các bảng xếp hạng khác thì mình sẽ chia làm các mức như là không nên dùng, tạm ổn, nên dùng, ngon và ngon nhất. Và tất nhiên là những cái sự xếp hạng này, những cái sự lựa chọn này đều dựa trên những cái trải nghiệm, những cái đánh giá của mình. Do đó thì anh em có bất kỳ góp ý nào thì hãy cùng chia sẻ dưới phần comment nhé. Ok, và trước khi bắt đầu video này, anh em ủng hộ Gà bằng cách cho Gà một like và đăng ký kênh. Và anh em nào có nhu cầu nạp Star Pass hoặc là FC Point để có thể sắm cho mình những con hàng CB, những con hàng trung vệ chất lượng thì có thể inbox Gà thông qua Zalo để được hỗ trợ đập nhé. Ok, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ok, và đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng bắt đầu với sách là không nên. Không nên thực ra thì đúng cái tên của nó là không nên chứ không phải không ngon. Đầu tiên là con hàng Pau Cubarsí, một cầu thủ trẻ của Barca. Con hàng này thì về cơ bản xem qua thì có tốc độ cũng ổn, có khả năng phòng ngự ổn. Tuy nhiên thì anh em có thể thấy là cầu thủ này có chiều cao chỉ là 1m82, và ngoài ra thì với tầm giá tầm khoảng hơn 300 triệu coin thì mình nghĩ là anh em không nên mua con hàng này. Và tương tự là con hàng Mario Hermoso hoặc là cầu thủ Cornelius, hai cầu thủ này thì cũng được nhưng mà tốc độ hơi chậm một chút nên là mình không khuyến khích anh em sử dụng hai cầu thủ này. Tiếp theo là cái set tạm ổn. Tạm ổn đầu tiên sẽ là cầu thủ Nacho Fernandez. Đây là một con hàng mà phải nói là có khả năng chọn vị trí, có cái AI phòng ngự khá là thông minh. Tuy nhiên thì con hàng này có chiều cao chỉ là 1m80 thôi, nên là nhiều lúc trong các tình huống bóng bổng thì cũng hơi khó để có thể tranh chấp, nên là mình xếp tạm ở sách là tạm ổn. Tương tự là cầu thủ Cobbler này, con hàng này thì là một con hàng mà đấm nhau cực kỳ chiến nhưng mà có tốc độ chưa được quá ngon. Ngoài ra có thêm các cầu thủ như Romero, con hàng Cordoba cũng là một con hàng ngon khi mà tốc độ ổn, tranh chấp, cắt bóng ổn, nhưng mà con hàng này có chiều cao phải nói là thấp thực sự khi chiều cao chỉ là 1m73. Ngoài ra có thêm các cầu thủ khác như Laporte này, chúng ta có Marquez, có Ruben Dias, con hàng ngon nhưng mà tốc độ thì hiện nay hơi thỏ một chút anh em ạ. Tương tự là một vài thẻ khác như là con hàng Joro, cầu thủ Simakan hoặc là Hato, là những con hàng mà cũng anh em có thể sử dụng nếu như mà anh em mới chơi anh em mở được. Đặc biệt là con hàng Hato này nó có một điểm khá là hay, đó chính là tốc độ lên tận 98, một cái tốc độ mà có thể sánh được với các cầu thủ đã ở vị trí tiền đạo hoặc là chạy cánh. Cũng là một con hàng ổn nhưng mà thực sự thì cũng chỉ để anh em tham khảo thôi anh em ạ. Ok, và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến với cái phần là danh sách nhân dùng. Những con hàng ở danh sách này cũng gọi là ok em ạ, thực sự là cũng thuộc dạng là ngon. Tuy nhiên thì các cầu thủ ở phần ngon và phần ngon nhất thì mỗi danh sách mình chỉ lấy được 10 con hàng thôi, nên là những con hàng còn lại mình sẽ xếp tạm ở danh sách là nên dùng để em có thể tham khảo. Đầu tiên là Thánh Mõm Carragher, một huyền thoại của Liverpool. Con hàng này thì có tốc độ ổn, tranh chấp ổn, cắt bóng cũng khá là thông minh. Tuy nhiên chiều cao của con hàng Carragher này là 1m85, nói chung là cũng chưa gọi là quá tối ưu nhưng mà vẫn là một con hàng ngon chất lượng ở vị trí này. Tương tự là Mathumel, một con hàng mà phải nói là có khả năng đấm nhau cực kỳ chiến luôn. Cầu thủ này có khả năng chọn vị trí tốt, xoạc bóng tốt và cắt bóng, tất cả mọi thứ đều ok em nhé. Và ngoài ra có thêm các cầu thủ khác như là con hàng là Lenormand này, chúng ta có Jimenez, có Calafiori. Con hàng này cũng là một con hàng tốt khi mà có cái chân không thuận là 4 vạch, một con hàng mà phân phối bóng, xử lý bóng khá là tốt ở vị trí trung vệ. Tiếp theo là chúng ta có thêm các thẻ cầu thủ như là Boegino này, chúng ta có Todibo hoặc là con hàng Bombito. Con hàng này thì tên nó cũng khá lạ nhưng mà nếu như mà anh em để ý, cầu thủ này là một cầu thủ mà có tốc độ lên tận 100, phải nói là cực kỳ khủng, một cái tốc độ mà có thể đeo bám được tất cả các tiền đạo. Tuy nhiên thì con hàng này là một cầu thủ thiên về trung vệ dập, nên là đôi khi con hàng này sẽ bỏ vị trí khá là nhiều. Ngoài ra chúng ta có thêm thẻ của Frank Rijkaard. Frank Rijkaard là một con hàng mà có khả năng phân phối bóng khá là tốt, tương tự như con hàng Koeman, cũng là hai thẻ cầu thủ mà thiên về khả năng xử lý bóng và phân phối bóng ở vị trung vệ. Ngoài ra chúng ta có thêm các thẻ như là con hàng Smalling này, chúng ta có King, có Akanji, De Ligt cũng là một con hàng ổn. Tương tự là Lucio, Nesta, Virgil van Dijk và Saliba. Ngoài ra có thêm con hàng Slotterbeck, hai thẻ của Slotterbeck thì hai thẻ này thì trong cái phiên bản FC Boy năm nay mình thấy cầu thủ này thể hiện khá là tốt, đặc biệt khả năng kèm người và đấm nhau khá là cứng anh em ạ. Ngoài ra có thêm cầu thủ John Campbell, chúng ta có Eder Militao và con hàng Mathumel là những cầu thủ mà anh em hoàn toàn có thể sử dụng. Thực sự những thẻ này đều là những thẻ chất lượng anh em nhé. Ok, và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến với sách là ngon. Thực sự những con hàng ở danh sách ngon này thì phải nói là quá ok và cực kỳ cứng để em có thể sử dụng ở vị trí là trung vệ. Ở đầu danh sách này sẽ là con hàng Company, một thẻ của sự kiện là Regista. Con hàng này thì phải nói là có tốc độ ổn này, có khả năng chọn vị trí, đấm nhau tốt, phòng ngự tốt, cắt bóng tốt. Cầu thủ này là một con hàng mà cực kỳ cứng anh em ạ. Có chiều cao là 1m90. Tương tự là con hàng Barensi, một thẻ cầu thủ mà có chiều cao chỉ là 1m76 thôi. Tuy nhiên thì con hàng này lại thiên về khả năng chọn vị trí, thiên về khả năng nhận thức vị trí khá là tốt. Do đó thì em có thể cặp hai con hàng là con hàng Company và Barensi với nhau, chúng ta sẽ có một bộ đôi trung vệ mà có thể
hỗ trợ cho nhau. Tương tự là con hàng Marquinhos cũng là một thẻ mà thiên về khả năng chọn vị trí hơn, khi mà con hàng này đấm nhau không quá tốt nhưng mà con hàng này chọn vị trí tốt, cắt bóng tốt, anh em có thể tham khảo để cặp thêm những cầu thủ cứng cựa như là Company. Ngoài ra chúng ta có con hàng Varane, một thẻ cầu thủ mà có lẽ là sắp tới chúng ta sẽ bị đưa vào danh sách là không chuyển nhượng được. Tuy nhiên thì nếu như mà anh em là đang sử dụng con hàng Varane này, cũng là một con hàng tốt khi mà có tốc độ lên 94, ngoài ra thì có chiều cao là 1m91, có khả năng phòng ngự, đấm nhau, thể lực, cắt bóng tốt. Nói chung con hàng này là một con hàng mà mình đánh giá là khá là toàn diện ở vị trí là trung vệ. Tương tự là hai thẻ cầu thủ Saliba là một thẻ của sự kiện là Euro này, chúng ta có con hàng Virgil van Dijk, một thẻ của sự kiện là TOTS. Con hàng này thì anh em có thể mua các phiên bản rank cao hơn để có thể trải nghiệm tốt nhất cũng như là thể hiện tốt nhất với cái con hàng này. Ngoài ra có thêm cầu thủ Rudiger, một con hàng mà có khả năng đấm nhau, có khả năng tốc độ, có khả năng tì đè cực kỳ tốt, nhưng mà con hàng này là một cầu thủ thiên về cầu thủ dập, nên là anh em nên cặp với những cầu thủ khác như là Baresi hoặc là Marquinhos hoặc là con hàng Saliba cũng khá là ổn. Tương tự là các thẻ cầu thủ khác như là con hàng Lucio này, con hàng Blanc hoặc là con hàng Badeni đều là những thẻ cầu thủ mà cũng đã khẳng định được chất lượng của mình cũng như là thể hiện cực kỳ tốt trong các phiên bản này anh em nhé. Ok, và cuối cùng chúng ta sẽ cùng đến với danh sách các cầu thủ ngon nhất ở vị trung vệ thời điểm hiện tại trong game FC Mobile. Và thực ra thì những cái tên này anh em chỉ cần nhìn qua thôi, chúng ta nhìn qua cái tên thôi cũng đã thấy quá là uy tín. Đầu tiên là con hàng Lucio, một thẻ của sự kiện là Anniversary. Cầu thủ này thì phải nói là có tất cả mọi thứ anh em cần, liên quan đến tốc độ, liên quan đến khả năng phòng ngự, liên quan đến khả năng đấm nhau, khả năng thể lực, nói chung là tất cả mọi thứ đều ok. Chiều cao 1m88 cũng là một cái chiều cao ổn ở vị trí này. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với chính là Jamstam, một cầu thủ mà có vẻ là 103, là một thẻ của sự kiện Hero. Con hàng này thì phải nói là tốc độ thì gọi là tạm ổn, nhưng mà liên quan đến khả năng đấm nhau, khả năng tì đè, khả năng kèm người và đặc biệt là khả năng xoạc bóng đánh đầu của con hàng này thì phải nói hết được chấm luôn. Tương tự thì phong cách giống như con hàng Jamstam, chúng ta có thẻ của Vidic cũng là một thẻ mà trong cái phiên bản FC năm nay thể hiện khá là tốt. Các phiên bản trước đây thì mình cũng đã trải nghiệm rất là nhiều và là một con hàng mà cực kỳ cứng. Tuy nhiên con hàng này lại thiên về một trung vệ dập, nên là em có thể cặp với các thẻ cầu thủ khác nó giữ vị trí tốt một chút. Ngoài ra là con hàng Slotterbeck này, chúng ta có cầu thủ Cannavaro thì con hàng này chỉ có chiều cao là 1m76 thôi. Tuy nhiên thì con hàng này lại có khả năng chọn vị trí, có khả năng nhận thức vị trí và cắt bóng cực kỳ tốt, nên là anh em có thể hoàn toàn cho con hàng Cannavaro này cặp với những cầu thủ như là Stam hoặc là con hàng Vidic, cũng là bộ đôi chuẩn để em có thể tham khảo. Ngoài ra là Rudiger thì như mình chia sẻ ở phiên bản trước rồi, con hàng này có tốc độ thì phải nói cực kỳ khủng luôn. Tốc độ của con hàng này lên tận 96. Ngoài ra thì con hàng này cũng có khả năng kèm người, khả năng dập, khả năng tì đè, đập nhau tốt anh em nhé. Ngoài ra có các thẻ cầu thủ khác như con hàng Coppler này, Fernand, chúng ta có Madini và Virgil van Dijk. Hai thẻ này thì từ cái phần sự kiện là TOTS rồi. Tuy nhiên thì nếu như mà anh em nào mà sử dụng các phiên bản rank cao của hai con hàng này thì thực sự vẫn là hai con hàng mà phải nói là cực kỳ uy tín và chất lượng ở vị trí trung vệ anh em nhé. Ok, và trên đây là bảng xếp hạng các cầu thủ đá ở vị trí trung vệ từ ngon nhất tới không ngon. Và hiện nay thì anh em đang sử dụng trung vệ nào, anh em đang sử dụng bộ đôi trung vệ nào, anh em đánh giá sao về con hàng đó thì cùng chia sẻ dưới phần comment nhé. Và tất nhiên là sau bên này mình sẽ ra thêm các video khác nữa về xếp hạng các vị trí khác. Do đó thì em đừng quên để lại cho gà một like, một đăng ký nhé. Cảm ơn em. See you soon. Yeah.